Xuân xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay Xuân xin được chia sẻ cách làm bánh sừng bò. Đây là loại bánh có nguồn gốc từ nước Áo. Bánh có lớp vỏ giòn bên ngoài, bên trong mềm, xốp và có thể kéo sợi. Bánh này có thể dùng để ăn sáng hoặc là ăn nhẹ đều rất là hợp lý. Nếu cô chú, anh chị và các bạn thích thì hãy vào bếp làm cùng Xuân nha. Trước tiên thì mình sẽ phải kích hoạt men. Mình sử dụng 100ml sữa tươi không đường là được làm ấm. Các bạn lưu ý nhiệt độ sữa khoảng 30 độ C là hợp lý. 30g đường cát. Khuấy đều cho đường tan ra. Tiếp tục cho vào 5g men nở. Đậy nắp lại và chờ khoảng 5 đến 10 phút để cho men kích hoạt. Về phần bột bánh thì mình sử dụng 320g bột mì đa dụng, 2g muối, một quả trứng gà có trọng lượng khoảng 50g, 50ml nước cốt dừa. Trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Sau đó thì mình cho phần men nở đã kích hoạt vào cùng. Men nổi lên như gạch cua thì chứng tỏ là các bạn đã kích hoạt men thành công nhé. Tiếp tục trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Trộn được một khối bột liên kết thì mình sẽ cho ra máy để nhồi. Trước tiên thì mình sẽ nhồi bột ở số 2 với thời gian là 7 phút. Sau 7 phút nhồi bột thì bây giờ mình sẽ cho vào 30g bơ lạnh. Lần thứ hai, mình sẽ nhồi bột ở số 3 với thời gian là 3 phút. Tổng số thời gian mình nhồi bột là 10 phút. Đối với các bạn nhồi bột bằng tay thì các bạn cũng nhồi bột cho đến khi được một khối bột mềm mịn và không dính tay là được nhé. Mình quét một lớp dầu ăn mỏng lên thành âu để bột không bị dính. Sau đó thì mình cho khối bột vào. Và dùng màng bọc thực phẩm bọc kín lại và ủ bột trong vòng 1 giờ đồng hồ. Sau 1 giờ đồng hồ thì bột của mình đã nở gấp đôi. Lúc này thì mình sẽ ấn cho bột khí vỡ ra. Mình nhồi bột sơ qua. Cuộn tròn lại rồi chia thành 12 phần nhỏ bằng nhau. Các bạn cũng có thể dùng cân tiểu ly để cân đong đo đếm cho hợp lý nhé. Sau khi chia bột thành những phần nhỏ bằng nhau thì lúc này mình sẽ vê tròn bột lại. Phần bột nào vê tròn trước thì mình sẽ cán bột trước. Rắc một chút bột mì để chống dính. Sau đó thì mình sẽ cán miếng bột theo dạng hình tròn với kích thước khoảng 15 cm.
Đối với những phần bột còn lại thì mình vẫn tiếp tục cán bột như vậy nhé. Quét lên mặt bột bánh một lớp bơ mềm. Bơ này mình đã để ở nhiệt độ phòng trước khi làm là 1 tiếng đồng hồ rồi nhé. Việc quét từng lớp bơ như vậy là để tạo nên những thứ bánh mềm xốp và có thể kéo sợi được. Sau khi quét bơ xong thì mình sẽ đặt chồng miếng bột khác lên. Mình cứ làm như vậy cho đến hết phần bột còn lại nhé. Cán nhẹ qua cho phần bột bánh được mềm mịn. Cho phần bột bánh này ra khay và dùng bằng bọc thực phẩm bọc kín lại và tiếp tục cho vào ngăn mát tủ lạnh để cho bột nghỉ 1 giờ đồng hồ. Sau khi bột nghỉ mát 1 giờ đồng hồ thì bây giờ mình sẽ mang bột đi cán nhé. Mình cán thành một miếng bột hình tròn với kích thước rộng khoảng 40 cm. Mình sẽ chia bột thành 18 phần. Tuy nhiên, tùy theo sở thích của các bạn, thích làm bánh to hay bánh nhỏ mà các bạn chia bánh cho hợp lý nhé. Sau khi chia bột bánh xong thì bây giờ mình sẽ đi tạo hình cho bánh nhé. Mình cuộn tròn bánh từ phần đầu to lên đến phần đầu nhỏ. Phần đuôi thì hơi ấn nhẹ để bánh không bị bung ra. Như vậy là mình đã làm xong một chiếc bánh rồi. Và bây giờ thì mình sẽ cho bánh ra khay. Tiếp tục dùng bằng bọc thực phẩm bọc kín lại và để bột nghỉ thêm 30 phút. Trước khi cho bánh vào lò nướng thì mình sẽ làm nóng lò nướng trước khi nướng bánh từ 10 đến 15 phút với nhiệt độ 200 độ C. Lúc này thì mình sẽ đi chuẩn bị nguyên liệu để quét mặt bánh. Nguyên liệu gồm có 1 lòng đỏ trứng gà và 10ml sữa tươi không đường. Sau 30 phút thì bột bánh của mình đã nở lên hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ quét lên mặt bánh một lớp trứng sứa mỏng nhé. Các bạn chỉ nên quét qua một lớp trứng sứa mỏng, không nên quét đi quét lại nhiều lần, vì như vậy sẽ làm mặt bánh không được đẹp đấy. Sau khi quét mặt bánh xong thì bây giờ mình sẽ mang bánh đi nướng nhé. Mình đặt bánh ở khay giữa của lò và nướng bánh với thời gian là 10 phút. Sau 10 phút nướng bánh với nhiệt độ 200 độ C thì bây giờ mình sẽ đặt bánh xuống ngăn dưới cùng của lò. Lúc này mình giảm nhiệt độ xuống còn 180 độ C và nướng bánh thêm 5 phút nữa. Các bạn nhìn này, đây là bánh của mình sau khi nướng. Để bánh được thơm và mềm hơn thì bây giờ mình sẽ quét lên một lớp bơ mỏng nữa nhé. Các bạn làm bánh thành công là khi bánh có lớp vỏ giòn bên ngoài, thơm bơ và có màu vàng rất là đẹp. Bên trong thì mềm xốp và có thể kéo sợi được. Vậy là Xuân vừa chia sẻ cho các bạn cách làm bánh sừng bò với công thức đơn giản, dễ làm, ai ai cũng có thể làm được. Nếu các bạn thích thì hãy vào bếp làm cho mọi người trong gia đình cùng thưởng thức nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Nếu các bạn thấy video này hay, ý nghĩa thì hãy ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.